đã tạo ra những cái lớp học mà con học ra nhận được rất là nhiều kiến thức hay. Duyên kéo lại từ đầu luôn, file luôn đi Duyên. Rồi. Cái thành công nhất của chương trình lớp học không đồng á là mình có một cái dàn giáo viên rất là tuyệt vời. Em cũng không có mong đợi gì vào cái việc mà mình đi học cái lớp không đồng này đâu. Em chỉ muốn vào để xem nó như thế nào, nhưng mà càng vào thì em không bỏ được buổi nào hết chị Đức ơi. Em nhiều việc lắm chứ mà em không bỏ được việc, không bỏ được luôn. Kể cả lớp con nít em còn gọi điện cho học sinh của em rồi sau mà em cảm thấy học và các thầy cô có một cái phương pháp rất là dễ hiểu. Phải nói là em sẽ nghĩ rằng là tại vì em cũng là giáo viên cho nên là em vô một cái em học em thấy là thầy cô rất là giỏi, cũng như là chị Đức nói rất là có bản lĩnh. Cảm ơn thầy cô và ban tổ chức rất là nhiều đã tạo ra những cái lớp học mà con học ra nhận được rất là nhiều kiến thức hay, bổ ích, và đặc biệt là học với lại thầy cô rất là vui, không bị áp lực gì hết và được chơi những trò chơi. Em vừa cảm thấy là rất là biết ơn các thầy cô, bởi vì các thầy cô dạy rất là hay. Và thứ hai nữa là em cảm thấy xúc động khi mà học, có nghĩa là mình càng học mình càng thấy ôi những thầy cô này thật là tuyệt vời. Và những cái em nói chung là thì em nghĩ là những người bạn của cô Huyền là chị Đức và tất cả là những cái người trong ban tổ chức đó là rất là tuyệt vời. Tham gia những cái lớp tiếng Anh IELTS thì em thực sự là cảm nhận được cái sự tận tâm và rất là tâm huyết dành cho các bạn, thậm chí là nhiệt tình hơn những cái giáo viên ở trung tâm mà em đã từng học. Khi vô đó giống như là cái tâm trạng của em á, nó cảm thấy rất là vui mạnh, nó vẫn cái trào vô một cái cảm xúc là xúc động và biết ơn, tất cả những cái thầy cô mà đã dạy trong những cái lớp đó. Đối với riêng bản thân em và em nghĩ là tất cả mọi người thì đều có cái cảm xúc đó, nhưng có điều học có thể không thể diễn tả được. Và em cũng cảm thấy hạnh phúc nữa. Em học quan trọng là em thấy hạnh phúc. Có khi là em cũng không có nhiều phần em cũng thấy khó, chứ hỏi em học em khó nhưng mà em vẫn thấy vui, tại vì cái tâm trạng đó, và em nghĩ là cái tâm trạng đó là một cái nguồn năng lượng rất là tuyệt vời để cho em, là dù sau này em không có giỏi tiếng Anh nhưng mà cái tâm trạng đó thì làm cho em sẽ là một cái con người rất là hạnh phúc, và em thích cái điều đó. Dạ em cảm ơn chị Đức cũng như là ban tổ chức, và cũng như là tất cả các tình nguyện viên như là Hồng Gấm, bạn Hằng thì đang chia sẻ rồi, bạn Duyên đó là những con người cũng rất là tuyệt vời. Và em thấy là một cái điều đó là cái sự yêu thương nó được lan tỏa, và em nghĩ là cái sự yêu thương đó nó sẽ trở thành hạnh phúc. Đó là cái điều mà em thích nhất của cái lớp học sinh ngữ mà bên chị Đức cũng như là bên nhịp học sinh ngữ đã tổ chức ra. Em bị rơm sảy rồi. Đi tắm coi. Sữa tắm Lactasit BB với chiết xuất từ
của con. Con muốn được giao tiếp với các bạn nước ngoài. Con thích giao tiếp, thích hát bằng tiếng Anh để có thêm bạn bè nước ngoài. Vì tiếng Anh giúp ích cho con làm bài tập trong lớp, trong trường học. Học tiếng Anh để con có thêm kiến thức giao tiếp với người nước ngoài và các bạn với học. Và tiếng Anh cũng là môn yêu thích của con. Vì con muốn hiểu sâu về tiếng Anh hơn và con học tiếng Anh để sau này con được nói chuyện hoặc là giao lưu với các anh chị nước ngoài. Trong lúc học thì con có một số không hiểu, nhưng mà con sẽ cố gắng chú ý và con sẽ cố gắng học để học tốt. Và tập thì cũng có gặp khó khăn như là không hiểu, có những thứ mình không hiểu và mình có hôm mình không mà nhà có việc bận cho nên là không thể đến học và có bỏ vài hôm. Khi học tiếng Anh thì cũng có gặp nhiều khó khăn như khó hiểu và có lúc không ra học được. Cách khó khăn của con khi học tiếng Anh là cách phát âm. Khi về nhà thì con sẽ luyện đọc lưu loát về và viết. Đối với con là sau khi học trên trường thì về nhà con có thể học thêm trên
Các bạn đợi cô một xíu nhé. Cô Linh đang vào á. Dạ, cô Linh vào rồi phải không ạ? Dạ, cô Linh vào chưa ạ? Alo. Dạ em vào rồi đấy ạ. Dạ. Bây giờ tụi em share screen nha cô. Duyên ơi, Duyên share đi Duyên. Dạ cô đợi em chút ha. Chị Gấm ơi, thấy màn hình của em chưa? Thấy rồi á. Giờ là cô kêu xem màn hình đến phần nào thì mình ấy là đó. Các bạn lần một part 1 này có cái đường link của YouTube đấy ạ. Ủa, click vào không được hả Duyên? Chị đợi em chút, nó lát hơi chậm á. Dạ. Recording 39. Rồi em mở chưa cô? Vẫn thấy cái hình cái slide chứ không có thấy cái. Nhưng mà bây giờ em mở luôn. Dạ, chút em mở. Đây là bài của nó ở trên đường link của YouTube luôn đấy. Mở cái bài trên đường link YouTube luôn đó Duyên. You will hear a telephone conversation between the organizer of a park run and a woman who wishes to. Ok rồi đúng không? Em mở nha. Mở bên cái YouTube đó Duyên, tại vì bên YouTube nó mới có cái thông tin để làm bài, còn đây nó chỉ có đường link thôi. Ủa? Em đang mở YouTube nè. Ủa, mọi người có nhìn thấy cái màn hình YouTube không? Chị chỉ nhìn thấy cái slide thôi á Duyên. Ủa vậy hả? Để em share lại ha. Cho nó nhận cái
Thấy chưa chị Gấm? Thấy rồi. Rồi, vậy em mở nha. Take part in the run. We'll hear a telephone conversation between the organizer of a park run and a woman who wishes to take part in the run. First, you have some time to look at questions 1 to 6. Good morning, Dave Smith speaking. Hi, could I speak to the organiser of the Preston Park Run? Yes, that's me. Great. I was talking to some friends of mine about the run, and they suggested I contact you to get some more details. Sure. What would you like to know? Well, they said it takes place every Saturday. Is that right? Yes, it does. Okay, great. Do you know where the park is? Oh, yes, I've been there before, but it's quite big and I'm not sure where to go. Well, there's a circular track that goes right around the park. The run starts at the cafe, goes past the tennis courts, then twice around the lake and finishes back where it started. Okay, and what time is the run? Well, the actual run begins at 9 a.m, but the runners start arriving at about 8:45. Okay, so I need to get up early Saturday morning then. And how long is the run? Well, it used to be 3 kilometres, but most people wanted to do a bit more than that, so we lengthened it to 5 kilometres. We now go round the lake twice, and that adds an extra 2 kilometres. Right. Not sure I've ever run that far, so I'd better start doing a bit of training. That's a good idea. But it's not a race, it's really just for fun. And the best thing would be to take it easy the first few times you do it, and then see if you can gradually improve your time. Is the run timed then? How do I know how well I've done? When you cross the finish line, you'll be given a barcode, and you take this to one of the run volunteers who will scan it. Then you can get your time online when you go home. Oh, I see. You collect all the results. Exactly. I see. That's great. So, how do I register? Well, there are several ways. I could take your details over the phone, but it's much easier if you do it using the website. Okay, good. I think that's probably all I need to know for now. Oh yes, does it cost anything to register, or do you collect money each week? Well, it doesn't cost anything to register, but we do charge for the run. In fact, we have just increased the charge to £1.50. It used to be £1, but because we were making a bit of a loss, we have had to increase it by 50p. Okay, thanks. I think I have enough information on taking part in the run. Before you hear the rest of the conversation, you will have some time to look at the questions 7 to 10. Now listen and answer questions 7 to 10. You mentioned volunteers. I have a friend who is interested in helping out. Can you give me some details so I can pass them on to her? Sure. Well, you need to ask your friend to contact Pete Morn. He manages all the volunteers. Okay. I didn't quite catch his surname. Was it Morn? M-O-R-N? No, just a bit more complicated. It's M-A-U-G-H-N.
G-H-A-N. Right, thanks. And could you give me his phone number? Yes, just a moment. It's here somewhere. Let me just find it. I've two numbers for him. I think the one that begins 01273 is an old one. So use this one. It's 01444 73290. Okay, got that. Can you tell me anything about the volunteering? Like what kind of activities it involves? Sure. Well, we need volunteers for basic stuff like setting up the course. We have to do that before all the runners arrive. Okay, so that's a really early start. Yes, that's right. But if your friend would prefer to arrive a bit later, she can also help with guiding the runners so they don't go the wrong way. I see. I believe you do a report on some of the races. Yes, that's right. In fact, we do a weekly report on each race, and we always try to illustrate it. Okay. Well, my friend really likes taking photographs. She's just bought a new camera. Actually, that would be great. I don't know whether Pete has anyone to take photographs this week. Oh, I'll let her know. Okay, good. Could you ask your friend to phone Pete and let him know? Yes, I will. Okay, thanks. Goodbye. Goodbye. That is the end of section 1. You now have half a minute to check your answers. Rồi mọi người gửi đáp án về nhé để cho mình xem này. Rồi, câu 2 sẽ phải là 9 giờ này. Rồi câu 3 là 5. Câu 2 thì là phải 9 giờ nhé. Câu 4 á, là nó nói rằng volunteer scan cái gì, đúng không? Thì không phải là scan result được, mà phải scan một cái gì đó để mình xem được cái kết quả của mình. Thì cái này, cái từ đúng gọi nó là barcode. Nó bảo là gì? Khi mình người ta volunteer nó sẽ đưa cho mình cái barcode, sau đó thì scan cái đó, scan it, nó chỉ nói là scan it thôi, không nói là barcode, tại vì cái đầu tiên nó barcode mất rồi. Nhiều khi cái đáp án trong bài ấy người ta sẽ nói trước, chứ không phải là người ta sẽ nói đúng cứ liên tục là volunteer scan barcode, và nó nói cái từ barcode trước, và nó mới đáp mấy cái liên quan đến cái phần này đề bài của mình. Câu thứ 2 phải là 9 này, và câu thứ 3 là 5. Cái này câu 2 và câu 3 thì nó sẽ là cũng câu 2, câu 3 và câu 6 sẽ là tricky, tại vì có đổi ý kiến rất là nhiều. Rồi câu 5 là website này. Barcode là một từ nhé. Barcode là cái mã vạch kia bạn. Câu thứ 6 là 1,50 đồng. Câu thứ 6 phải là 1,50 đồng này. Câu thứ 7 là Morgan. M-A-U-G-H-A-N. Đúng rồi. Trong IELTS thì cái M và N có khả năng mọi người sẽ dễ bị nhầm không? N.
Tiếp tục là cái số điện thoại của người ta là 01444 473 2900. Câu thứ 9 là guiding. Đúng rồi, câu thứ 9 là guiding và câu thứ 10 là taking photographs. Chụp ảnh nhé. Taking photographs và photograph thì là một số nhiều. Khi mà trong ví dụ như bạn có ghi là take photo đúng không? Thì thật ra nó cũng theo đúng cái nghĩa nói chuyện bình thường thì là đúng, nhưng mà trong đề IELTS là bắt buộc phải lấy những từ ở trong bài, cho nên nó sẽ phải là taking photographs. Và ví dụ khi ngoài đời thì nó take photo thì ok vẫn hiểu. Ngoài IELTS thì các bạn sẽ phải từ này, đúng từ trong bài đúng không? Số ít số nhiều phải đầy đủ luôn. Rồi mình sang slide thứ 2 sẽ có phần rõ phần đáp án hơn nhé, và mình sẽ phải giải thích là tại sao nó sẽ là tricky. Đây ạ. Có cà phê thì cà phê nó thường là chữ y, nó có dấu sắc lên trên, hoặc cà phê cũng ok. Rồi câu thứ 2 này nó nói về gì actual run là ở lúc 9 giờ sáng đúng không? Nhưng mà sẽ run start arriving at 8:45. Đó nên là nhiều bạn có thể sẽ bị nhầm là đó là 45. Nhưng mà ở đây là gì? Khi nào bắt đầu chạy thì phải là actual start, là actual run. Rồi ví dụ như ở đây tại sao mọi người sẽ bị nhầm là 3 km? Tại vì nó là used to be. Nhớ nhé, used to gốc không của nó sẽ là thời quá khứ, đã từng như thế nào. Đó là used to gốc không. Còn get used to gốc in thì sẽ là cái mà mình đã quen với hiện tại. Mọi người để ý nhé, cái cấu trúc của nó giống như ngữ pháp cũng một ít ở đây. Rồi thế nên là gì? Vì là used to be 3 kilometers này, sau đó là mọi người cần là có nhiều người người ta muốn chạy thêm, thế nên nó trở thành 5 kilometers. Tại vì đối với mình là khi IELTS nói cái gì, hoặc là kể cả trong bài reading cũng để IELTS viết cái gì mình phải lấy những cái từ ở trong cái bài đấy ra. Trong reading cũng vậy. Rồi tiếp tục, thế nên là có bài trong bài cũng nói là vì vậy thêm extra 2 kilometers, nhưng mà gì hiện tại phải là 5 kilometers. Rồi tiếp tục là tôi sẽ có đúng không? Mình đã nói rồi từ get barcode, nó scan barcode cái mã vạch. Rồi có several ways to register, nhưng mà gì cái cách dễ nhất á, much easier là using website. Thế nên phải website, tại vì ở trong bài nó là best way mà để đăng ký, thì ở đây là gì much easier, thế nên mình phải dùng từ website. Rồi tiếp tục là từ cost, thì ở đây mọi người cũng thấy đó là increase to là tăng đến bao nhiêu. Rồi ở đây thì increase to 150 thì là cái đáp án của mình là 150 đấy. Rồi increase by là tăng bởi bao nhiêu, nó increase by là 50 cent đó. Thì cái này các bạn cũng dùng ở trong cái ngữ pháp của các bạn cũng thì mình có thể dùng coffee shop đúng không, nhưng mà trong bài bắt buộc nó là cà phê thì nó phải là cà phê được. Increase by và increase by đúng không, và increase to thì trong cái phần writing task 1 của mọi người cũng dùng những cái cấu trúc như thế này. Nhớ là increase to dưới từ to thì là tăng đến bao nhiêu, còn increase by là tăng bởi bao nhiêu. Rồi và used to again đúng không? Ở đây là used to be là 1 đồng, thì đó cái quá khứ của nó đã từng là 1 đồng. Rồi cái phần kia thì mình cũng đã giải thích, thì cứ nghe như thế nào thì cũng ở đây guiding and taking photographs. Rồi chị cũng nói là bạn chị cũng có một cái bạn thì cũng mới mua một cái camera mới, mới mua một cái máy ảnh mới, nên là taking photographs. Ở đây có một số cái cấu trúc ngữ pháp này khá là hay ấy. Thì mọi người để ý, mọi người nhớ đọc thêm, và cái này là cái mà IELTS người ta sẽ lừa cho bạn, đặc biệt là cái section cái phần 3 và phần 4 ấy, khi mà các bạn đã là cái tiêu chuẩn của IELTS thì bắt buộc các bạn phải nghe hiểu hơn cái vấn đề ấy, để các bạn chọn bài ấy, chọn đáp án trong multiple choice chẳng hạn, hoặc là cái phần điền từ thôi. Khi đó bắt đầu người ta không dùng những cái từ mà trực tiếp như này, nó không có topic, cái chủ đề của nó không dễ như này nữa ấy, thì bắt đầu người ta dùng cái thời để người ta lừa các bạn.
Nhiều khi đúng không, ví dụ như là trong đề bài người ta hỏi các bạn về thời hiện tại, nhưng mà khi người ta sẽ nói về quá khứ này, người ta còn nói về tương lai, và các bạn phải để ý cái tricky như thế thì chắc chắn rằng cái multiple choice người ta sẽ liệt kê tất cả những cái đáp án người ta có nói trong bài, nhưng mình sẽ phải để ý những cái nào là cái đề bài hỏi gì và cái người nói người ta nói về vấn đề đấy. Thì đó là cái trong tương lai mình sẽ nói về vấn đề này rõ hơn. Còn cái này mình học được cái gì thì mình cứ học từ mình để mình biết rằng là IELTS nó lừa mình như thế đấy. Nó phía đây này, thời quá khứ là used to, đúng không? Ở đây là increase to này, increase by. Rồi sang phần tiếp theo đi. Thì buổi vừa rồi mình có học về phần bản đồ đúng không? Thì bây giờ là mình sẽ luyện tập phần đấy, và hy vọng là các bạn đã có cái phần từ vựng của buổi hôm trước rồi. Giờ mình sẽ click vào đường link nhé, và mình đặt đề bài của nó là trong đường link YouTube luôn. Có một số đề nó hơi mờ. Mình đã thấy cái màn hình em chưa ạ? Dạ rồi, ok. Có một số đề nó hơi bị mờ ấy, thì các bạn cố gắng mọi chịu khó nhé. Mình sẽ giải thích cho các bạn nữa thì các bạn cũng sẽ hy vọng là sẽ hiểu hơn. Thì ở đây nhớ nhắc lại này, cái phần mà về bản đồ đúng không? Thì những cái gì mà người ta trong chi tiết nhất ấy, thì mình sẽ phải nhìn vào đấy. Ví dụ như ở đây là entrance này, cái cửa ra vào đây đúng không? Bên trái nó là cái desk này, sau ở bên này mọi người thấy giữa C và F một cái cạnh bức tường là cái stairs là cái cột thang. Ở một khu rất rộng là study area này, một cái A này nó dính với tường, và bên này đối diện với entrance luôn này. Rồi cái đây bên cái góc mà gần car park á, gần khu đỗ xe này, thì nó sẽ là cái B ở ngay corner luôn, gần cái đối diện gần châu chéo sang chỗ cái car park này. Rồi khi ở đây sẽ có ngay bên phải của entrance là G, đi qua G mà bên phải ấy, đúng không? Entrance sẽ phải này, vượt qua G này là sẽ là H. Rồi ngay D và E thì nó dính với nhau, D thì một khu nhỏ nhỏ gì đó, rồi qua sẽ là mọi người nhìn thấy E. Rồi ở đây sẽ có lại newspapers này, computers, photocopier, cafe và sports books. Ở đây là một cái plant of learning resource center ở ground floor. Rồi mọi người làm nhé. First, you have some time to look at questions 11 to 15. Hello. As some of you know, I'm Elaine Marriott, the head of the college's Learning Resource Centre. We've invited all of you taking evening classes and leisure activities to come and see the changes we've made to the centre in the last month. One major change we've made here on the ground floor is to the layout, as you can see from looking around you. I'm sure you'll recognise the desk. That's still in the same place, as it has to be just inside the door. But you'll see that there are now periodicals on the shelves in the corner behind the desk. We've brought them nearer the entrance because so many people like to come in just to read magazines. We now stock a far wider range of periodicals than we used to, so we've decided to separate them from newspapers. This means the newspapers are now just the other side of the stairs, near the study area. Now, another thing is that we've brought the computers downstairs. People used to complain about having to go upstairs to use them. So they're now at the far side of the building on the right, in the corner overlooking the car park. We've now got an extra photocopier. So, as well as the one upstairs, there's one down here. You can see it right opposite the entrance, by the wall on the far side. The biggest change, though, and one I'm sure many of you will welcome, is that we now have a cafe at last. We've been asking for one for years.
If you turn right, as soon as you get past the desk, you'll see the door ahead of you. It became possible to have a cafe because the building has been extended and we've now got a new office and storeroom area. What else should I tell you about before we walk round? Oh yes, we've had so many requests for books on sport that we've bought a lot more, and they're all together immediately to the right of the entrance. Hello, as some of you know, I'm Elaine Marriott, the head of the college's Learning Resource Centre. We've invited all of you taking evening classes. Cho mọi người so đáp án đây đúng không ạ? CBAHG. Thì có một cái nữa mình nghĩ là các bạn có thể tăng cái hiệu quả phần bản đồ lên, tại vì mình nghĩ phần bản đồ là phần khá là dễ đấy. Chỉ trừ trong cái trường hợp mà bản đồ mà theo cái dạng bản đồ mà thay thế ấy, là như kiểu là khi mà có một cái dự định gì đó mà thay thế trong tương lai ấy. Ví dụ như là ở cái bản đồ cũ là như thế này, nhưng mà bản đồ mới là cái này thay cho cái này cần cái này hơn thì nó cái đấy mới là cái khó trong bản đồ. Chứ còn thật ra nếu mà cái bản đồ mà các bạn học thuộc hầu hết những cái từ mà mình đã cho các bạn cái phần bài trước ấy, thì phần bản đồ là xử lý rất là dễ. Đầu tiên nhé, các bạn thấy không? Ví dụ khi mà các bạn muốn mà tăng cái khả năng lên của mình ấy, để so sánh để nhớ được cái từ nó dễ hơn, thì ví dụ các bạn thấy không? Ở đây có một cái transcript này, một cái key script chẳng hạn, đó là một cái như kiểu cái phần viết của cái người ta nói ấy. Thì ở đây các bạn thấy ở đây có một cái đường link này khá là hay, tại vì người ta gạch chân luôn cái phần mà người ta nói về cái bản đồ đấy. Đầu tiên là người ta nói rất dài về một cái là về cái articles, những cái bài viết hàng tháng ấy. Thì cái khu đấy là ngày xưa nó ở cái đây, nó ở đây, nó ở kia, nó ở kia, thì cái đấy bỏ qua đúng không? Tại vì cái mình cần biết đó là newspapers. Thì ở đây các bạn thấy là người mờ đây, thì nhưng mà khi các bạn lên đường YouTube mà các bạn mở tự xem thì nó sẽ dễ hơn. Thì người ta sẽ thấy ở đây là có người ta gạch chân luôn này. The newspapers are now just the other side of the stairs. No, other side of the stairs. Thì đọc. Tại vì người ta có nói là gần cái desk của nó là cái về article rồi, thế nên là other side of the stairs nó chỉ có thể là C được thôi. Thì tiếp tục này, near the study area. Mình đã học thêm một số từ hoặc là mình đã nhớ lại một số từ mình đã cho các bạn này. Rồi tiếp tục này đúng không? Ví dụ như là computers thì nó là B. Tại sao? Tại vì ở đây người ta có nói rằng là at the far side of the building on the right. Rồi in the corner overlooking the car park. Rồi đây corner này, ở khu đó chính là B đúng không? Thì có thể là khi một số bài người ta có, nếu như các bạn thêm một chút nữa, đó là khi mà đọc transcript rồi mình đã học được thêm một từ mới rồi, thì mình sẽ tự đúng không? Mình sẽ tự nhớ ra là cái từ này nó tương đương với từ như nào, hoặc là có những cái từ đồng nghĩa như thế nào, hoặc là ví dụ như câu B thì nó sẽ có thể là nó thay thế bằng những cái từ như nào luôn. Ví dụ như câu B đúng không? Nó là computers, thì có thể một cái cách đơn giản nhất đó là gì? The corner on top. Đó, hoặc là top right corner chính là B. Thì đấy là cái cách mà mình học thêm từ và mình nhớ được cái từ đồng nghĩa của nó. Tại vì nhiều khi trong phần IELTS người ta không nói thẳng đâu, mà người ta nào là nói cái từ đồng nghĩa của cái từ đó và bắt đầu, hoặc là người ta sẽ paraphrase nó đi. Rồi tiếp tục cho mình nghe tiếp đường link thứ 2. Cái phần này thì nó cũng không khó nữa, nó không tricky, không lừa đảo gì, thế nên là mình cũng sẽ không giải thích nhiều nhé. Còn ví dụ như các bạn mà muốn hỏi thêm một cái câu nào, phần nào thì nhắn ở trên đây. Now listen and answer questions 17 to 20. Chắc là mình dừng khoảng Okay, 15-30 that giây. was Thì bây giờ các bạn tự phân tích đề nha.
Dạ, chắc là được rồi đấy. And answer questions 17 to 20. Okay, that was something about the collections, and now here's some more practical information, in case you need it. Most of the museum facilities are downstairs in the basement, so you go down the stairs here. When you reach the bottom of the stairs, you'll find yourself in a sitting area with comfortable chairs and sofas where you can have a rest before continuing your exploration of the museum. We have a very good restaurant which serves excellent food all day in a relaxing atmosphere. To reach it, when you get to the bottom of the stairs, go straight ahead to the far side of the sitting area, then turn right into the corridor. You'll see the door of the restaurant facing you. If you just want a snack or if you'd like to eat somewhere with facilities for children, we also have a cafe. When you reach the bottom of the stairs, you'll need to go straight ahead, turn right into the corridor, and the cafe is immediately on the right. And talking about children, there are baby changing facilities downstairs. Cross the sitting area, continue straight ahead along the corridor on the left, and you and your baby will find the facilities on the left-hand side. The cloakroom, where you should leave coats, umbrellas, and any large bags, is on the left-hand side of the sitting area. It's through the last door before you come to the corridor. There are toilets on every floor, but in the basement, they're the first rooms on the left when you get down there. Okay, now if you've got anything to leave in the cloakroom, please do that now, and then we'll start our tour. Rồi ạ. Ví dụ như các bạn mình thấy có bạn có hỏi ở đây không? Thì thường thường nhá, phần nghe IELTS hoặc phần đọc của IELTS cũng thế đâu. Mình đúng không? Thực ra mình không hiểu ấy thì cứ lướt qua đi, đúng không? Cứ để cho nó lướt qua, cứ để cho nó nói đi. Cloakroom ví dụ như đúng không? Trong đề bài ấy, thì mình cứ cho nó lướt qua đi. Khi đó thì mục đích của mình là gì? Mục đích của mình là trả lời đáp án thôi, chứ còn mục đích của mình là không phải để hiểu, đúng không? Thì mình trong cái mục đích của cái đề bài này đó là bản đồ thì mình cứ đi theo bản đồ đó, mình không cần hiểu. Nhưng bây giờ xong rồi đúng không, mình cứ nghe xong rồi nó đọc sẽ giải thích cho các bạn nhé. Ví dụ như basement đó, ở museum thì đơn giản là basement là gì, là cái tầng hầm. Thường là những cái nhà, đặc biệt những nhà ví dụ ở bên Canada này, nó bắt buộc cái nhà nó đều phải có tầng hầm, tại vì thời tiết của nó tầng âm nhiều khi nó lạnh quá, nó âm dưới 30 độ chẳng hạn, thì khi mà cái hệ thống nước á, mà ở trên mặt đất á, thì chắc chắn nó sẽ bị đóng băng. Cho nên là tất cả những hệ thống nước, hệ thống sưởi của người ta sẽ phải để xuống dưới mặt đất, ở dưới tầng underground, nó phải dưới ở sâu bao nhiêu mét thì đấy, thì cái đấy là quy tắc của người xây dựng nhà. Rồi basement là tầng hầm. Rồi cloakroom là những cái phòng mà giữ đồ. Ví dụ như khi các bạn mà đi vào một cái khu mà đây là một khu public area chẳng hạn, đúng không? Một cái museum, hoặc là các bạn đi nhậu nhẹt hay là đi vào quán ăn hoặc cái gì đó chẳng hạn, thì các cái khu mà giữ đồ, đặc biệt là giữ áo khoác ấy, vào mùa đông ấy, giữ áo khoác chẳng hạn, thì nó sẽ phải là cloakroom, nó sẽ gọi là cloakroom là như thế. Rồi tiếp tục nhé, mình sẽ quay trở lại về cái vấn đề đó là đề tài đáp án của cái câu này là gì. Thì cũng không khó đúng không, nó cũng chỉ có từng đấy thôi. Nó sẽ phải là F này, F nhé, HCB, nó phải F chứ không phải là Y được đâu. Ở đây thì có một cái từ mà mình là mấu chốt để trả lời tất cả các đề bài, các câu hỏi đó là corridor và cái hành lang. Thì ở đây mọi người thấy là có hai cái corridor này, một cái là ở đây này, và một cái ở đây là cái để liên quan đến câu F á. Người ta nói là diện đi thẳng này qua sitting area này sẽ có một cái corridor này đi thẳng nữa, là sẽ phải là F, đúng không? In front of you á. Đó, restaurant in front of you thì nó sẽ là cái F này, mọi người thấy cửa đây không? Đó, tiếp tục nữa là một cái corridor này thì sẽ phải ra là H, ở đây qua sitting area này, đó sẽ phải đây. Rồi tiếp tục một cái corridor ở bên C này nó đi thẳng đúng không, vượt qua sitting area này. Rồi cái corridor thì sẽ on the left là C, và B là gì, before tiến đến cái corridor thì là cái B này, đúng không? Rồi mọi người thấy ví dụ người ta nói rằng là the first door on the left, qua toilet thì cái first door on the left thì là cái A này, đúng không? Corridor hành lang.
Corridor cái nó chỉ là một cái âm O nhé, thì mình kiểm tra lại, nó COR corridor, đúng rồi, FHCB. Rồi mọi người hỏi gì nữa không ạ? Rồi corridor đúng không? Rồi nếu mình không hỏi gì thì mình sẽ sang phần nghe về bản đồ tiếp theo nha. Days, there were only a few hundred. Mở từ đầu luôn hả cô? Dạ, mở từ đầu điện. Dạ. Audio tour recorded for visitors to a university campus. Look at the task, then listen and answer questions 1 to 6. Rồi, chị dừng lại một chút để em giải thích cho các bạn đề bài đấy ạ. Hello. Thì cái này đúng không? Một các bạn ấy bảo rằng có một cái tour thường thường khi mà các bạn vào học và nhập học thì nó sẽ có một cái orientation week, là cái tuần đầu tiên là không phải đi học nhưng mà giới thiệu về trường rồi thế nào cái kia. Thì đây có university tour. Ở đây thì nhìn bản đồ rất là phức tạp đúng không ạ, rất là ngoằn nghèo, nhưng mà vì dù bản đồ ngoằn nghèo đến mấy chăng nữa các bạn vẫn có một cái chú ý, đó là tất cả những cái gì mình nốt ở đây đặc trưng nhất các bạn sẽ phải để ý này. Đầu tiên là có một cái main gate đúng không ạ, rồi back gate thì ở bên trái này, rồi một cái river nhé, nó một cái river này sẽ có một bên là toàn bộ các cái building còn lại đúng không, còn bên còn lại của river là sẽ có một cái tòa tách hẳn ra. Rồi tiếp tục lại ở giữa cái bản đồ nó một cái fountain, là cái mà ở vòi phun nước á, cái phun từ dưới đi lên á, cái fountain á, cái đài phun nước đúng không, cái đài phun nước á. Rồi ở fountain này không, thì giữa nó sẽ có 3 cái nhánh nó tách ra này, một cái từ main gate chẳng trực tiếp lên fountain này, một cái nó đi vòng đúng không, rồi nó vòng ra được cái back gate này, một cái fountain nữa thì đi thẳng ra ra I, có một cái fountain đi thẳng ra I và vượt qua cái river. Thì bên trái của river là sẽ có bên này đấy, giữa fountain đi thẳng ra I thì có 3 cái tòa đúng không, một cái tòa ở bên phải đi, nó là H này, còn 2 cái còn lại, một cái boat house và một cái law faculty, khoa về luật ạ. Rồi đó, mọi người xem tiếp nhé và bắt đầu trả lời đáp án. Tôi cho chạy rồi. Hello and welcome to this audio tour of the university campus. Our tour today begins at the main gate. The gatehouse dates back to the year 1600 and has always been the main entrance to the university site, even if in those days there were only a few hundred students in 2 or 3 buildings. The first building we come to on our left also dates from 1600. Today, in this building, you'll find the offices of the University Registry, which handles enrolments and other administrative matters. It was originally built as the University Library, however, and fulfilled that role until 1955, when the new library was built on the other side of the river. Now, looking to our right, we pass the University Theatre. This is the place where important ceremonies like Graduation Day are held, as well as concerts and other public events. This building was built in 1993 on the site of the old dining room, which was sadly destroyed by fire. Students can now eat in the restaurant, which is situated opposite the Faculty of Law on this side of the river. We are now entering the university's main teaching blocks, all of which were built in the late 20th century. The Faculty of Life Sciences is on our right, and opposite that, we see the Faculty of Arts, whilst ahead of us, just beyond the fountain, we can see the Faculty of Medicine. At the fountain, we turn left, and we soon come to the main accommodation blocks on our right, where the students now live, and we pass the university car park on our left. Which brings us finally to the back gate, where you should turn right and walk down towards the river, where our tour ends at the boathouse. You'll Đó, mọi người thấy nó có đáp án ở đây, thì là mọi người so sánh đi xem đúng không.
DIFHCA. Ở đây có cái phần nào mà mọi người không hiểu không? Không hiểu tại sao nó lại như thế không ạ? Có câu nào mà không biết được tại sao nó chọn vậy không? Câu 3 theater à? Câu 3 nó nói hơi nhanh đúng không? Rồi câu 2, câu 3, câu 5 và mình sẽ nghe lại câu đấy nhá. Ok, mình sẽ nghe lại cùng nhau. Campus. Look at the task, then listen and answer questions. Hello and welcome to this audio tour of the university campus. Our tour today begins at the main gate. The gatehouse dates back to the year 1600 and has always been the main entrance to the university site, even if in those days there were only a few hundred students in 2 or 3 buildings. The first building we come to on our left also dates from 1600. Today, in this building, you'll find the offices of the University Registry, which handles enrollments and other administrative matters. Rồi, đúng It không? was Nó nói luôn là originally the first building on the left. Không? Người ta nói trước này, the first building on the left, sau đó nó nói gì đó. Bây giờ được sử dụng làm registry. Thì nó câu 1 sẽ phải là E. The first building on the left. Đúng rồi, chính xác. Nói first building on the left, and sau đó giải thích một số câu nữa, sau đó bây giờ được dùng để làm cái gì. Đó. Rồi tiếp tục câu thứ 2. as the university library, however, and fulfilled that role until 1955, when the new library was built on the other side of the river. Rồi đúng không? Có rồi. Câu thứ 2, new library. Nó có một cái library cũ. Như kiểu đăng ký các bạn, nó có từ register á. Nó sẽ từ gốc từ đó ra đó. Rồi có nói về một cái library cũ, nhưng mà hiện tại trong đề nó nói gì new library. Thì bây giờ new library được một cái thư viện mới đúng không? Thì được xây ở bên cái phía khác của cái river, other side of the river. Đúng rồi. Chính xác. Đúng rồi, phần đăng ký nó bắt đầu từ gốc từ register ấy các bạn. Rồi tiếp tục ạ, câu thứ 3. To our right, we pass the University Theatre. This is the place where important ceremonies like graduation. Nói luôn rồi đấy ạ. Đúng rồi, qua đúng không? Nói luôn đấy. Sau khi kết thúc là on the other side river, bắt đầu nói luôn là pass theater on the right. Chắc phải quay lại một chút ạ. Where important ceremonies like graduation day are held, as well as concerts and other public events. Qua lại xíu nữa Duyên. Đúng rồi. Nghe lại cái phần new library ạ, tại vì cái phần new library và cái phần theater nó nói luôn với nhau đấy. Concerts and other public events. Bị qua vẫn bị qua. Building. Phải nghe lại cái phần mà new library ạ. Right, we pass the University Theatre. This is the place where important ceremonies like graduation. Pass the University Theatre on the right. Nói khá nhanh đó. Nó nói phần new library này thì nó nói luôn là pass University Theatre on the right. Là nó sẽ ra F luôn đấy. Rồi phần tiếp theo là restaurant. Graduation day are held, as well as concerts and other public events. This building was built in 1993 on the site of the old dining room, which was sadly destroyed by fire. Students can now eat in the restaurant, which is situated opposite the Faculty of Law on this side of the river. Đúng rồi ạ. Tại vì người ta chạy từ main gate. Câu thứ kể cả Y đúng không? Người ta chạy từ main gate này. Đi thẳng lên. Y. Câu đúng không? Câu đầu tiên của mình mà cũng tính từ main gate.
Đúng rồi, cái câu tiếp theo đúng không? Cái restaurant opposite to the opposite law faculty, và nó nói rằng là ở bên cái phía cùng với ở bên phía chung với phần Blue River ấy. Tại vì mấy cả đằng nào nó cũng không có một cái gì ở bên ngoài bên này đúng không? Giả sử như nó có một cái tòa nhà bên cạnh tòa nhà ai đi, đúng không? Thì nó cần giải thích thêm, chứ còn ở đây đúng keyword của nó chỉ cần opposite law faculty thôi. Rồi tiếp tục ạ. We are now entering the university's main teaching blocks, all of which were built in the late 20th century. The Faculty of Life Sciences is on our right, and opposite that, we see the Faculty of Arts, whilst ahead of us, just beyond the fountain, we can see the Faculty of Medicine. At the fountain, we turn left. Cái keyword của nó là gì ạ? Đúng rồi, beyond có D đằng sau nữa. D-E-Y-O-N-D, beyond. Rồi, tiếp theo, car park. And we soon come to the main accommodation blocks on our right, where the students now live, and we pass the university car park on our left. Which brings us finally to the back gate, Đó, where you should turn. Mình pass cái car park on the left. Câu thứ ba thì nó nói nhanh nhưng tại nó dính luôn với cả cái class B, nó dính luôn với cái phần cái câu 2 của mình ấy. Nó nhanh nhưng nó lướt qua thôi. Nó chắc IELTS chắc đề gốc của nó sẽ không lướt qua như thế, tại vì nhiều khi nó nói như thế mình sẽ bị nhầm với cả F hoặc G. Theo mình cái đúng rồi, to back gate on the left, đúng không? Cái trên cái đường mà bên từ fountain đi ra, trên đường mà đi ra cái back gate ấy, mình cũng vượt qua được cái đi qua cái car park on the left. C, beyond the fountain. Rồi tiếp tục nhé. Ở phần này có hỏi thêm cái gì nữa không ạ? Đó, mọi thì mình thấy các bạn cũng khá là ổn, nó rất là hay, đó là các bạn lấy được cái keyword để làm được cái bài. Trong IELTS cũng chỉ cần thế thôi, mình chỉ cần những cái mình không cần phải nhớ rõ ràng cụ thể cái từ đấy là cái gì, nhưng mình phải nắm được cái từ mà mình cụm từ mà mình làm để tạo ra cái đáp án. Function là cái ngành các bạn, major á, tương đương với từ major á. Facility ấy, mới là từ khác nha. Facility là những cái mà như kiểu ví dụ như trong một cái tòa nhà chung cư chẳng hạn, thì ví dụ như là cái gym này, hoặc là những cái khu để bơi đó, những cái mà những cái nó gọi là những cái khu để cho mình cái phương tiện tiện nghi của mình nó dễ chịu hơn, nó dễ dàng hơn đấy, là facility nhá. Còn faculty là từ khác đó, đúng rồi, hai từ đấy đừng nhầm với nhau. Faculty gần với từ major, chuyên ngành, khoa. Major là từ này đấy. Còn cái facility thì có một cái từ khác của nó là amenity. Amenity thì còn kiểu như update hơn, còn hiện đại hơn cả cái, còn kiểu như tạo cho mình một cái cảm giác dễ chịu hơn cả facility. Đúng không? Amenity. Rồi tiếp tục ạ. Phần này có ai hỏi gì nữa không ạ? Thì mình sẽ chuyển sang một cái đường link tiếp theo. Right. Now listen and answer questions 15 to 20. Now let me give... Dừng lại cho mình phân tích đề tiếp nhé. Ở đây các bạn sẽ thấy là cái này dễ nhìn hơn này. Ở đây này đi thẳng không? Đi thẳng cái approach này sẽ có hai cái đường, main path này, một cái đường chính này và một cái side path. Rồi đi thẳng main path này thì có một cái fish pool, bể cá. Ở đây sẽ có một cái một cái bridge này đi qua trực tiếp về main path luôn. Rồi đây bên này là foot path, là có một cái con đường chính road ở đây. Cái này là A nhé. Đây có một cái bên trên road ấy, là có một cái khu nữa đấy là A. Rồi mình quay trở lại từ cái đường chính của mình này,
newborn này, nhớ là you are here này, đó chú thích rất rõ rồi, là bản đồ you are here là mình sẽ bắt đầu từ khu này này. Rồi ở đây sẽ có một cái đường cụt này là car park này, ở đây có hai cái góc đúng không ạ, một cái F này là corner luôn của main park này với cả cái khu car park này. J này hình như là nó sẽ đối diện với cả newborn này. Rồi ở đây bên side path thì từ đây nhá, từ you are here này mà đi vòng sang đây thì sẽ có 3 tòa đúng không? Thì có thể là first này, second này, còn D là third on the right. Còn nếu như mà đi ngược lại nhé thì sẽ là the first này, second, third on the left. Đó. Thì còn tùy xem người ta đi theo cái hướng như nào, cái đấy là mình sẽ phải ví dụ you are here rồi đi thẳng hay là rẽ phải nào thì bắt buộc mình phải đi theo cái cách người ta nói. Rồi đúng không? Ở đây C này sẽ đi qua cái cầu này, sẽ có một cái C luôn này. Rồi như cái farm judge thì là B ở đây. Rồi mọi người nghe nha. And answer questions 15 to 20. Now let me give you some idea of the layout of the farm. The building where you bought your tickets is the new barn immediately to your right. And we're now at the beginning of the main path to the farmland. And of course, the car park is on your left. The scarecrow you can see in the car park in the corner beside the main path is a traditional figure for keeping the birds away from crops. But our scarecrow is a permanent sculpture. It's taller than a human being, so you can see it from quite a distance. If you look ahead of you, you'll see a maze. It's opposite the new barn, beside the side path that branches off to the right, just over there. The maze is made out of hedges which are too tall for young children to see over them, but it's quite small, so you can't get lost in it. Now, can you see the bridge crossing the fish pool further up the main path? If you want to go to the cafe, go towards the bridge and turn right just before it. Walk along the side path and the cafe's on the first bend you come to. The building was originally the schoolhouse and it's well over 100 years old. As you may know, we run skills workshops here, where you can learn traditional crafts like woodwork and basket making. You can see examples of the work and talk to someone about the courses in the Black Barn. If you take the side path to the right, here, just by the new barn, you'll come to the Black Barn, just where the path first bends. Now, I mustn't forget to tell you about picnicking, as I can see some of you have brought your lunch with you. You can picnic in the field, though do clear up behind you, of course. Or if you'd prefer a covered picnic area, there's one near the farmyard, just after you cross the bridge. There's a covered picnic spot on the right. And the last thing to mention is Fiddy House itself. From here you can cross the bridge, then walk along the footpath through the field to the left of the farmyard. That goes to the house, and it'll give you a lovely view of it. It's certainly worth a few photographs, but as it's a private home, I'm afraid you can't go inside. Right, well, if you're all ready, we'll set off on our tour of the farm. Cô ơi, có mở đáp án không cô? Mở luôn cũng được ạ. Dạ. Now let me give you some idea of the layout of the farm. The building where you bought your tickets is the new barn immediately to your right. Câu 15 là F đúng không? Ở cái scarecrow này là cái người dơm để dọa nó, cái mục đích người ta nói luôn, cái mục đích của cái này thì nguồn gốc của nó là để dọa những cái động vật đó là nó kia. Nhưng mà cái này đúng không? Scarecrow này thì nó lại làm bằng tượng statue. Rồi đó, cái này thì sao nữa thì cái mục đích của mình là đáp án đúng không? Đó là F, the corner đúng không?
Ở đây tiếp tục này. Câu 16 ạ. And we're now at the beginning of the main path to the farmland. And of course, the car park is on your left. The scarecrow you can see in the car park in the corner beside the main path is a traditional figure for keeping the birds away from crops. But our scarecrow is a permanent sculpture. It's taller than a human being, so you can see it from quite a distance. If là cái mê cung ạ. Là G. Ở đây mình nghĩ cái bài này sẽ có một cái từ mà nó dùng ở trong bài khá là nhiều để mà nó là cái từ mà để mình xác định đáp án đấy, đó là từ bend. Bend. Cái này là cái từng cong đó. Cúi hoặc là bend là như kiểu mình cong người, mình cúi người mình xuống ấy, đó là bend. Thì ở đây là gì ạ? Cái đầu tiên là cái không, nó là từ branch các bạn, không phải là cái branch là cái nhánh. Hoặc đây ví dụ như cái nhánh branch của nó là cái, ví dụ như nó sẽ dùng cho nhánh cây này cũng là branch này. Một cái cửa hàng mà nó có nhiều chi nhánh cũng là branch. Còn một cái branch mà ví dụ như đường đi nó có nhiều nhánh thì cũng sẽ dùng branch đấy. Còn trong bài nó là từ bend, cái đường cong đó, mọi người thấy là nó có cái khu cong ở đây này, nó là bend. Trong bài nó là từ bend đấy, bend thì chị Gấm nói đấy, chứ không phải từ branch mà mọi người biết rồi. Còn branch là branch nó được dùng cho ba nghĩa, một cái nhánh của cây này, cái nhánh của đường cũng là branch, cái nhánh mà kiểu nhiều cửa chi nhánh ấy, cửa hàng có nhiều chi nhánh cũng là branch. Đây có bench, ở đây có hai đường cong đúng không? Mọi người sẽ dùng main path này. Look ahead là cái nhìn qua đó, look ahead. Cái đường cong ở đây sẽ có một cái là nó nói rằng từ main path này mà đi vòng xuống ấy, mà cái đường cong đầu tiên á nó sẽ là D này, và cái đường cong tiếp theo ở đây mà nếu mà đi từ cái main path này mà mình turn right nó cái đường cong đầu tiên này đó, thì đấy là cái mình nghĩ là cái mà trong cái đề bài này cái từ đấy mình phải biết ạ. Tôi tiếp tục có cái phần nào mà thắc mắc cái vấn đề ở trong cái đề bài này không ạ? Maze là mê cung đúng không ạ? Thì trong đó thì anh ấy cũng phải thích luôn cái maze, mà ví dụ như trẻ con thì nó hơi cao hơn chúng nó, nhưng mà mình thì vẫn người lớn vẫn kiểm soát được, cũng dễ. Maze là mê cung. Rồi hỏi gì nữa không ạ? Phần này cũng khá là dễ, nó cũng không có tricky gì. Cái đối tượng band thì là hết của cái vấn đề trong cái đề bài này thôi. Rồi vậy thì mình sẽ chuyển sang cái phần tiếp theo nhé. Phần tiếp theo sẽ là mình sẽ không về bản đồ nữa, mà cái này là như kiểu dần dạng giống đọc chính tả đi, nhưng mà không cần phải viết từng từ ra một. Tại vì đối với mình thì đúng không, ví dụ mình kể cả mình nói tiếng Việt cũng thế đâu, mình chỉ cần hiểu khoảng 70-80% trong cái phần cả cuộc hội thoại đấy là mình hiểu được cái vấn đề rồi. Thế nên là bây giờ sẽ có một cái đường link YouTube. Cái phần này thì các bạn cái phần này rồi hả? Cái đường link YouTube thì bị unavailable để mình kiểm tra lại nhé. Phần đáp án của cái đề bài vừa rồi là F, G, D, H, C, A. Cô ơi, cái link kia nó bị lỗi rồi cô, thì mình kiểm tra lại nhé.
mình đã thấy cái đường lên thỉnh nỗi đúng không? Thì bây giờ mình sẽ chỉ có một bạn chỉ cho các bạn là mình có kiếm được một cái đường một cái trên YouTube khá là hay. Bây giờ mình share cho các bạn nhé, cái cách nghe của của cái phần này. Mình sẽ share screen của mình. Rồi. Share sao cho mọi người. Thì ở đây hôm trước mình có nghe và mình sẽ thích là nghe tiếng Anh thụ động IELTS. Thì ở đây hôm trước là mình có thích một cái đường này, nó available. Xem mình các bạn nha. Cái phần này thì nghe khá là chậm. And then there's the Royal. This one has a conference room, a meeting room. Track 1. Rồi, cái phần này mình sẽ nghe như thế này ạ. Hey, Jenny. Oh, hi, Steve. Nice to see you. Good to Đúng ạ. Cái phần này nhưng mà cái phần bên này thì nó khá là nhanh. Thì ví dụ như mình sẽ nghe cho bạn bài nghe trước nhé, để xem là ví dụ như là mình sẽ nghe kịp cái tốc độ của bên này hay không. Cái phần này thì các bạn ở bên Foundation hay là Advanced đều nghe được hết. Cái cách này mình chỉ cho các bạn là như kiểu là mình nghe tiếng Anh kiểu như thụ động. Tại sao nghe tiếng Anh thụ động như thế nào? Ví dụ như khi các bạn mà mình đúng không, mình là con nít chẳng hạn thì chắc chắn mình không thể là mình nói được Việt thôi. Thì ví dụ như khi mình tiếp xúc trong một cái môi trường mà tiếng Việt thì chắc chắn mình sẽ nói được tiếng Việt, mà trong khi đó mình không cần phải hiểu cái ngữ pháp, không hiểu cái từ đấy là gì, nhưng dần dần mình sẽ nói được tiếng Việt. Hoặc là những cái bé ở bên này đúng không, kể cả khi các bé đẻ ở Việt Nam đi, nhưng khi 1-2 tuổi hoặc lớn hơn một chút các bạn nói tiếng Việt ở Việt Nam rồi, nhưng khi các bạn tiếp nhận cái môi trường học của bé ở bên Canada hoặc một bên mà nói tiếng Anh chẳng hạn, thì các bé sẽ không hiểu tiếng Anh, nhưng được học khoảng mấy tháng hoặc chắc chắn một điều rằng là các bé sẽ bắt đầu nói tiếng Anh. Và kể cả khi nhiều bé đúng không, khi mà nói tiếng Anh quen rồi và khi các bé nói tiếng Việt các bé sẽ bị bí từ, hoặc là kể cái âm nói tiếng Việt của các bé cũng sẽ bị lộn lại, bị ngược chẳng hạn, hoặc là không giống cái âm tiếng Việt của mình nói nữa. Thì ở đây chính là nghe tiếng Anh thụ động, mình sẽ tạo cho một cái môi trường là gì, môi trường mà nghe tiếng Anh, thì lúc đó là mình sẽ có một cái phản xạ về cái tiếng Anh của mình. Thì khi kể cả mình cách nữa các bạn có thể học đó là nghe tiếng Anh này, sau đó các bạn repeat lại người ta, mình nhắc lại lời người ta nói, thì lúc đấy là sẽ có một cái là mình sẽ có một, thứ nhất là mình sẽ quen được cái âm của người ta này, cái thứ hai là không cái ngữ điệu của người ta, giống như khi mình nói tiếng Việt đúng không, ví dụ cùng một từ chẳng hạn, nhưng mà khi mà cái cách mình thể hiện cảm xúc vào cái từ đấy nó sẽ là ra những cái nhiều cái ý nghĩa khác nhau. Thì cái này khi các bạn kích là ví dụ như lên YouTube này, các bạn sẽ có là nghe tiếng Anh thụ động, thì rất nhiều cái đường link rất là khá là hay. Ví dụ như trong cái bài này chẳng hạn thì có rất nhiều track, thì mình ví dụ như là mình sẽ làm cái track đầu tiên nhé. Ở cái track đầu tiên này sẽ có hai anh chị, một cái là Jenny và Steve, thì là các bạn này là các bạn đã kết thúc một cái khóa học của các bạn rồi, một cái xong cái kỳ thi rồi. Thì hiện tại hai bạn là đang nói về một cái vấn đề là summer vacations. Thì là các bạn mình nghe này, sau đó mình chỉ cần lấy cái keyword thôi, ví dụ như là phần track 1 chẳng hạn, thì các bạn nghe này, sau đó các bạn viết hộ mình là các Steve và Jenny thì người ta đã dự định là có cái summer vacation ở đâu, khi nào, và hai anh chị đấy là anh chị làm cái gì cái summer vacation. Thì các bạn làm hộ mình nhá, các bạn chỉ cần viết cái keyword của nó ra thôi, không cần phải viết hoàn toàn cái câu của nó ra đâu. Track 1. Hey, Jenny. Oh, hi, Steve. Nice to see you. Good to see you too. How's it going? Fine, thanks. I'm so glad the exams have finished. Me too. So, are you going on a holiday this summer?
Yes, I've decided to go to Mexico for the whole summer vacation, 6 weeks in total. That sounds great. What are you going to do there? Well, actually, it's a working holiday. I'm going to work at a school teaching English to children. What about you? I'm going to Paris for 2 weeks. Are you going with your family? No, I'm going with my best friend. We've enrolled in a language school to study French. That sounds like fun. Have a good trip. You too. Cũng đã ví dụ đúng không? Thì mình nghe được những cái gì thì mình sẽ viết ra như thế. Ví dụ như là cái chị Jenny đúng không? Thì chị đi Mexico này, 6 weeks này, working holiday và teaching English. Working holiday là như kiểu là các bạn sẽ nhưng mà một cái ví dụ như working vừa có một công việc đúng không? Vừa là khám phá cái đất nước đấy, working holiday. Rồi anh Steve thì anh đi Paris đúng không? 2 weeks. Go with the friends này, sau đó go language. Course. Hay là language school gì đó. Tôi không nhớ cái nữa. Nhưng mà anh ấy là French. Đó. Cái đấy là cái ví dụ của mình để mình làm cho các bạn. Thì tương tự các bạn về nhà đúng không? Ví dụ như tương tự thì mình sẽ có về nhà này, các bạn cũng sẽ làm cái kiểu như thế. Sang phần cái track 2, còn cái bây giờ các bạn làm luôn đúng không? Cũng kiểu như vậy. Phần track 2 này sẽ có một cái như kiểu là book phòng ở cho khách sạn đúng không? Book a room in hotel thì hai anh chị này anh chị gọi anh này anh gọi điện cho anh chị Lệ Tân. Thì các bạn sẽ làm một mình là what name is booking under. Một cái nữa là ví dụ các bạn thấy không? Ví dụ mình đã hỏi là how are you không? Khỏe không nọ kia. Thì anh này anh hỏi chị này là how's it going? Đúng không? How's it going? Giờ tình hình như thế nào rồi? Hoặc là how is it going? Thì thay vì hỏi là how are you? Thì mình cảm thấy cái phần này á, thì nó cũng đừng trước này là một cái khá là hay, đó là khi người ta nói tiếng Anh á, người ta nói theo kiểu native, đó là cái tự nhiên, cái không phải cái kiểu học thuật nữa. Nên là mình khuyến khích mọi người là nghe. Rồi quay trở lại phần chapter 2 nhá, nói về cái vấn đề về booking một khách sạn thì là what name is booking under này. Đó, contact number, type of room, in when, total cost và payment method. Thì cái này mọi người nghe xong mọi người làm một mình nhé. Track 2. Good afternoon, Royal Mount Hotel. How may I help you? Hello. I'd like to book a twin room, please, for next week. 1 minute, please. I'll just check if we have one available. Yes, we do, sir. Now, I just need to take down a few details, if I may. Yes, of course. What name is the booking under? My name? Duncan Jeffrey. That's G-E-O-F-F-R-E-Y. G-E-O-F-F-R-E-Y. And could I have a contact telephone number, please? Yes, 5762-23821. When will you be arriving, sir? Sometime on the evening of the 19th. Of September? Yes, and we'll be leaving on the 23rd. How much will that be in total? So, that's a twin room. For a twin, it would normally be £235, but I can give you a special rate as it's low season. £210 for the 6 nights. Great, thank you. And how would you like to pay, sir? We accept cash, cheque or credit card. I'll pay cash on arrival, if that's okay. Of course, sir. We look forward to seeing you. Mọi người nghe được những cái gì ạ? Mọi người viết lên cái phần chat của mình nhé. Đúng ạ. Booking mình nghe cái tên là Duncan thì mình thử đoán nhưng mà khả năng là sẽ viết như thế này, Duncan. Còn phần đánh vần đúng không? Thì có đánh vần luôn, G-E-O-F-F Wait, đúng không? Rồi evening
Cái 19 của nó là 19 là ngày 19 ấy, 19, chứ không phải là 19 giờ đâu. Evening của ngày có ngày buổi tối của ngày 19 tháng 9 ạ, 19 September. Rồi trả phòng ngày 23 tháng 9, 23rd là RD. 23 này. Rồi Queen Room nó 210 cho 6 ngày, rồi trả bằng cash. Từ ngày 19 đến ngày 23. Đó, cái phần đúng công nhận là cái phần trong IELTS không, thì cái 21 này, 23 này, hoặc là nhiều khi cái đấy là cái mà mình hay bị lẫn với nhau khi mà người ta nói nhanh đó. 21st và 23rd. Thì cái này trong đề bài là 19 ngày 23, 6 tối. Rồi trả bằng tiền mặt. Đó. Rồi tiếp tục này, câu thứ 3 sẽ có những cái facilities in different hotels. Rồi list as many as you can. Ở đây thì có 4 cái khách sạn. Thì cái 4 khách sạn này nó chỉ khác nhau ở một cái là nó cung cấp cái dịch vụ khác nhau thôi. Thì ở đây là cung cấp những cái gì khác nhau thì mọi người viết ra hộ mình nha. Track 3. So, what are the differences between these 4 hotels? Well, the main difference is in the facilities they offer. The Hotel Sunshine is the only one which has a gym, and it's also got one of the top health spas in the area. It's next to a lake, so you can do water sports there. But if you really like sailing or water skiing, then the Highland Hotel would probably be the best place because it offers great instruction programs in these sports. Actually, I'm not a sporty person. Okay. Well, what about the Hotel Carminia? It's a brand new hotel and it prides itself on its cinema and multimedia centre. And then there's the Royal. This one has a conference room, a meeting room, and free computer access. But it's not really appropriate for children. There's not much in the way of entertainment. Well, I'm going on holiday, not to work, and it's just my wife and me, so I think we'll book with the Hotel Carminia, please. Rồi các bạn nghe thấy gì ở đây ạ? Ở cái từ đầu tiên ấy thì mình nghe thấy từ gym này, nó sunshine thì có gym, nhưng mà nó sẽ có đúng không? Còn ví dụ nhưng mà nó sẽ không có cái này, không có cái kia thì ở bên đúng không? Cái đầu tiên là có gym này, nó có sẽ gần cái hồ đúng không? Nó cung cấp water sports, những cái liên quan đến thể thao này, những cái thể thao dưới nước á. Sau đó thì nhưng mà nó lại không có skiing đúng không? Thì cái skiing này cung cấp cho cái thứ hai. Rồi cái thứ ba thì sẽ có là những cái cinema, nó là brand new là như kiểu mới á, nó là brand new. Rồi có cinema này, multimedia center. Rồi còn đúng không? Cái cuối cùng thì có conference room này, sau đó thì còn có cả free access computers nữa. Cái này mình muốn các bạn ví dụ các bạn list như thế, tại vì nhiều khi ở trong cái phần multiple choice chẳng hạn thì nó sẽ có những cái sự hoặc nó sẽ là cái multiple selection thì đúng hơn. Thì nó sẽ có ví dụ như là cái này có cái này cái nọ kia đó, thì đó mình muốn là các bạn trải nghiệm thêm cái phần đấy. Rồi mình sẽ chuyển sang phần chính của cái chủ đề về advanced ngày hôm nay nhé. Cái này thì các bạn có thể về nhà tự làm. Tiếp tục nghe chapter 4, tiếp tục các nghe khá dài đúng không? Cứ trên YouTube cứ search và nghe tiếng Anh thụ động, mình sẽ ra rất là nhiều. Cái phần này nói khá nhanh, nếu mà ai mà nghe thấy nó nhanh quá đúng không thì chuyển cái tốc độ về 0.75 chẳng hạn, 0.5, còn nếu mà ai cảm thấy nó nói chậm thì tăng tốc độ nó lên. Rồi mình sẽ gửi cái PowerPoint lesson buổi học này tiếp theo cho bên advanced cho các chị bên co-host.
Hôm buổi trước mình có một cái bài nghe IELTS, mình mới nghe phần 1 và phần 2 đúng không? Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục nghe phần 3, phần 4 của cái bài nghe IELTS đấy này. Sẽ có một sau đó sẽ có một cái bài nghe về labeling nữa. Rồi tiếp tục sẽ có một phần nghe về bên ngoài IELTS. Mình sẽ có những phần nghe như thế cho các bạn. Ở phần này thì to nó tại vì nó hơi mờ ạ. Còn cái phần không biết đường link YouTube này thì chắc nó cũng có cái đề bài đấy, thì chị tự tích vào cái phần đấy đâu. Mình sẽ nghe cái bài này trước nhá. Thì ở đây có một cái logo machine, cái máy để in logo ấy, thì sẽ cái cấu tạo của nó như thế nào. Thì cái này là những bộ phận nhá, điền những cái bộ phận ở trong cái máy này thôi. Hằng có kênh trên xe không? Cái link YouTube này nó không có cô ơi. Nó để là unavailable á cô Linh, cô thấy cái màn hình em share không? Dạ không, vậy thì mình sẽ nghe cái bài tiếp theo đi ạ. Dạ. Section 1. You now have half a minute to check your answers. Hằng ơi, hình như mình đang còn ở cái màn hình của PowerPoint á. Hằng share lại đi Hằng, nó bị tình trạng lúc nãy. Cái đề bài nó bên trên đường YouTube luôn ạ. Mình sẽ nghe từ phút thứ 15 ạ. Tại vì cái phần 1 và phần 2 là buổi trước mình nghe rồi. Now turn to section 3. Cô ơi, cái này được chưa cô? Cô Linh ơi. Dạ đúng rồi ạ. Đúng rồi ạ. Dạ. Em để in như vậy nghe luôn nha cô. Dạ. À không, cái này là của phần vẫn là section 2, cái phần 15 đấy. Cái phút đấy, cái phần này từ phần 3 đi ạ. Dạ. Phần trước. Đúng cái phần này chưa cô? Cái phần section 3 ạ.
Cái này vẫn là đang ở phần 2 thôi ạ. Section 3 ở file ở Now slide turn số to mấy Cái con? này section không, 3. cái này vẫn là cái đường này nhưng mà mình nó bắt đầu nó turn sang section 3 rồi đấy ạ. Section Bây giờ quay lại 3. từ đầu hả con? Đó, section 3 đấy ạ. Đó là section 1. Chị cứ mở phần new trước đi I ạ. managed to fit it all in. Section mấy cô? Giờ mình nghe section 2 hả Phần con? 3, phần 3, phần 3. Phần 3. Từ phút thứ 15 đấy ạ, khoảng của 15 mấy đấy ạ. Dạ đúng cái này không cô? Dạ. Khoảng mấy chục giây ạ, tại vì cái phần này là nó bị giữa rồi. 15 cứ cho khoảng 14-15 đi ạ. Dạ được rồi đấy ạ. You will hear two biology students called Helen and Colin talking about the report they're writing on their recent field trip to a seaside area called Rocky Bay. Mọi người nghe chưa ạ? First, you have some time to look at questions Nghe rồi á. 21 to 26. Now listen carefully and answer questions 21 to 26. I've brought my notes on our biology field trip to Rocky Bay, Colin, so we can work on our report on the research we did together. OK. I've got mine too. Let's look at the aims of the trip first. Right. What did you have? I just put something about getting experience of the different sorts of procedures used on a field trip. But we need something about what causes different organisms to choose particular habitats. I agree. And something about finding out how to protect organisms in danger of dying out. In our aims? But we weren't really looking at that. I suppose not. OK, now there's the list of equipment we all had to bring on the field trip. What did they tell us to bring a ruler for? It was something about measuring the slope of the shore. But of course we didn't need it because we were measuring wind direction and we'd brought the compass for that. But not the piece of string to hold up in the air. Didn't Mr. Blake make a fuss about us leaving that behind? Yeah, he does go on. Anyway, it was easy to get one from another of the students. Now, the next section's the procedure. I sent you the draft of that. Yeah, it was clear, but I don't think we need all these details of what time we left and what time we got back and how we divided up the different research tasks. OK, I'll look at that again. Then we have to describe our method of investigation in detail. So let's begin with how we measured wave speed. I was surprised how straightforward that was. I'd expected us to have some sort of high-tech device, not just stand there and count the number of waves per minute. Not very precise, but I suppose it was good enough. But the way we measured the amount of salt was interesting. In the water from the rock pools? Yeah. Oh, I wanted to check the chemicals we used in the lab when we analysed those samples. Was it potassium chromate and silver nitrate? That's right. OK. And we need the map of the seashore. You just left that to me. And I had to do it while the tide was low. Well, that was OK, but the place I started it from was down on the beach. Then I realised I should have gone up higher to get better visibility, so I had to start all over again. But at least I'd got the squared paper, or I'd have had problems drawing it all to scale. Yeah, it looks good. We could get a map of the region off the internet and see if we need to make any changes. I had a look, but I couldn't find anything. But you took some pictures, didn't you? Yeah, I'll email you them if you want. OK. I'll make my amendments using those. Then I can scan it into our report. Great. Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 27 to 30.
Now listen and answer questions 27 to 30. Now, when we get to our findings, I thought we could divide them up into the different zones we identified on the shore and the problems organisms face in each. Tiny shellfish that have strong, hard shells that act as protection. But not from other organisms that might eat them, predators. No, that's not the main danger for them, but the shells prevent them from drying out because they're in the open air for most of the time. Right. And since they're exposed, they need to be able to find some sort of shelter or cover themselves up so they don't get too hot. Then in the middle and lower zones nearer the sea, we need to discuss the effects of wave action. Yes, and how organisms develop structures to prevent themselves from being swept away or even destroyed by being smashed against the rocks. I haven't done anything on the geological changes. I don't know what to put for that. No, we weren't concentrating on that. Maybe we need to find some websites. Good idea. I've got the lecture notes from Mr. Blake's geology course, but they're too general. But we could ask him which books on our reading list might be most helpful. Right. OK. Now, I did a draft of the section of sources of possible error in our research, but I don't know if you agree. For example, the size of the sample and whether it's big enough to make any general conclusions from. But I thought, actually, we did have quite a big sample. We did. And our general method of observation seemed quite reliable. But we might not be all that accurate as far as the actual numbers go. Yeah, we might have missed some organisms, if they were hiding under a rock, for example. I wasn't sure about the way we described their habitats. I decided it was probably okay. Yeah, and the descriptions we gave of the smaller organisms, they weren't very detailed, but they were adequate in this context. I'm not sure we identified all the species correctly, though. Okay, we'd better mention that. Now, how are we going... That is the end of section 3. Rồi mình xong phần You section know. 3 thì mình chữa luôn nhé. Cho nó nhớ luôn, chứ còn ví dụ như làm phần 4 rồi chữa thì cũng hơi bị rồi mọi người gửi đáp án về cho mình đi nhé. Câu 23 ấy. Câu đầu tiên đi, mình chữa từ câu đầu tiên đi. Mọi người gửi đáp án về nhé. Rồi ok, thì như mình có thấy một bạn rồi. Rồi câu 1, câu đầu tiên đi, nó sẽ là AA này, C, B, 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 rồi có AD và EC. Cái cấm trả lời đúng không? Thì mình sẽ ví dụ như có nhiều người ấy, thì mình muốn tương tác thì lúc đấy là sẽ có những cái ví dụ như có những cái giải thích cho mọi người, còn ví dụ như là có ít thì ít bạn mà đưa đáp án ấy thì mình cứ tiếp tục mình nghe xong nó, sau đó thì mình sẽ có cái phần này thì nó có cả cái đáp án ở phần đằng sau rồi, đúng không ạ? Thì cái chị Gấm thì còn đi với cả Linh rất là dài nên là cũng không nói về phần chị Gấm. Rồi tiếp tục nhé, mình sẽ nghe luôn cái phần section 4 đi ạ. Mình nghe tiếp cái phần 4 đi ạ. Cái phần YouTube, link YouTube vừa rồi đấy ạ. A minute to check your answers. Ồ, coi phần 4 ở trên đây luôn hay là
Qua slide khác cô. Dạ, ở trên đây luôn ạ. Ở cái phần chút đây nữa. Để em mở tiếp nha cô. Dạ. Now turn to section 4. Section 4. You will hear part of a lecture to students of architecture about the design of a public building. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. We've been discussing the factors the architect has to consider when designing domestic buildings. I'm going to move on now to consider the design of public buildings, and I'll illustrate this by referring to the new Taylor Concert Hall that's recently been completed here in the city. So, as with a domestic building, when designing a public building, an architect needs to consider the function of the building. For example, is it to be used primarily for entertainment, or for education, or for administration? The second thing the architect needs to think about is the context of the building. This includes its physical location, obviously, but it also includes the social meaning of the building, how it relates to the people it's built for. And finally, for important public buildings, the architect may also be looking for a central symbolic idea on which to base the design, a sort of metaphor for the building and the way in which it is used. Let's look at the new Taylor Concert Hall in relation to these ideas. The location chosen was a site in a run-down district that has been ignored in previous redevelopment plans. It was occupied by a factory that has been empty for some years. The whole area was some distance from the high-rise office blocks of the central business district and shopping centre, but it was only 1 kilometre from the ring road. The site itself was bordered to the north by a canal, which had once been used by boats bringing in raw materials when the area was used for manufacturing. The architect chosen for the project was Tom Harrison. He found the main design challenge was the location of the site in an area that had no neighbouring buildings of any importance. To reflect the fact that the significance of the building in this quite run-down location was as yet unknown, he decided to create a building centred around the idea of a mystery, something whose meaning still has to be discovered. So, how was this reflected in the design of the building? Well, Harrison decided to create pedestrian access to the building and to make use of the presence of water on the site. As people approach the entrance, they therefore have to cross over a bridge. He wanted to give people a feeling of suspense as they see the building first from a distance and then close up. And the initial impression he wanted to create from the shape of the building as a whole was that of a box.
The first side that people see, the southern wall, is just a high, flat wall uninterrupted by any windows. This might sound off-putting, but it supports Harrison's concept of the building, that the person approaching is intrigued and wonders what will be inside. And this flat wall also has another purpose. At night time, projectors are switched on, and it functions as a huge screen onto which images are projected. The auditorium itself seats 1,500 people. The floors supported by 10 massive pads. These are constructed from rubber and so are able to absorb any vibrations from outside and prevent them from affecting the auditorium. The walls are made of several layers of honey-coloured wood, all sourced from local beech trees. In order to improve the acoustic properties of the auditorium and to amplify the sound, they are not straight, they are curved. The acoustics are also adjustable according to the size of orchestra and the type of music being played. In order to achieve this, there are 9 movable panels in the ceiling above the orchestra, which are all individually motorised. And the walls also have curtains, which can be opened or closed to change the acoustics. The reaction of the public to the new building has generally been positive. However, the evaluation of some critics has been less enthusiastic. In spite of Harrison's efforts to use local materials, they criticise the style of the design as being international rather than local, and say it doesn't reflect features of the landscape or society for which it is built. Hết rồi phải không con? Mọi người gửi đáp án về nhé. Còn sau đó mọi người có thắc mắc hỏi phần gì thì cứ hỏi ạ. Thì cái phần đằng sau nó cũng sẽ có đáp án. Bây giờ mình sẽ nghe một cái rồi social. Câu 31 là social đúng rồi ạ. Cái này là cái slide tiếp theo đi ạ. Ở đây giờ có mọi người cứ gửi đáp án hết lên các cái câu thì nó sẽ so sánh được với cả cái đáp án bên kia. Cái này là phần nghe khác rồi ạ. Cái slide tiếp theo phần nghe khác rồi ạ. Rồi có một này, mình cứ sẽ đọc từ đầu nhé. Social này, factory, kernel. Ở cái factory ấy thì có thay vì cái từ disused thì người ta có nói là cái này đầu tiên it was occupied by factory, then it has been empty, thì có là disused không được sử dụng nữa thì tương đương với cả cái câu của người ta nói là factory. The kernel bridge, box, screen, rubber, curve, curtain và câu thứ 10 là international design, đúng không? Thì international. Rồi mình sẽ sang slide tiếp theo đi. Cái này thì mình thấy nó cũng không khó, nó cứ nói nó cũng không quá nhiều những cái tricky gì cả. Chủ đề của nó cũng khá là dễ. Thì ở đây mình có thấy ở trong bài có từ kernel không? Thì nó dịch ra là một cái artificial waterway constructed to allow the passage of both ships, hoặc là nó sẽ có là convey water for irrigation. Thì tiếp tục nó sẽ có tunnel này, một cái artificial underground passage, especially on through a hill or under a building, road or river. Mọi người dịch cái tiếng Việt mình thì mình dịch nôm na thôi. Canal là tất cả những cái con đường, đúng không? Nó artificial, nó là được tạo ra, được hình thành, được xây dựng, không phải từ tự nhiên mà được con người xây dựng để cho phép thì cái tàu thuyền có thể lưu thông, hoặc là nó đơn giản nó sẽ vận chuyển, nó sẽ cho cái hệ thống nước tưới tiêu. Còn tunnel
là một cái đường hầm, đúng không? Nó có thể là đi thông qua những con đồi này, hoặc là ở dưới, bên dưới tòa nhà, bên dưới dòng sông, bên dưới con đường. Con channel thì là kể cả ví dụ như trong TV, đúng không? Hoặc là mình sẽ có channel Disney Channel chẳng hạn, hoặc là những cái kênh về phân phối sản phẩm ở trong bên marketing ấy, nó cũng dùng từ channel này. Thì cái này nó sẽ là gì ạ? A length of water wider than a strait. A strait là cái ở giữa hai cái eo biển đây, cái eo biển ở đó, cái eo biển hoặc là giữa hai cái khu đất liền đó, nó sẽ có một cái khu eo biển nhỏ nhỏ đó. The joining two larger areas of water, especially two seas. Thì hôm nay mình sẽ nghe về một cái kênh, một cái English channel. Đúng không? Thì mình cho em sang cái slide tiếp theo đi. Thì các bạn đã biết là có một cái đường hầm á, mà nó nối giữa Pháp và Anh ở bên châu Âu ấy. Thì cái này hôm nay mình sẽ nghe về cái bài đấy. Mình mới nghe và mình cảm thấy nó khá là hay, nên là mình chia sẻ với các bạn. Cho em sang slide tiếp theo để em giải thích nó dễ hơn. Tại vì thực sự thì mình cũng không giỏi về địa lý này, mà mình cũng không quá giỏi về kỹ thuật, thế nên là mình dùng hình ảnh đi, mình nói cho nó dễ ạ. Slide tiếp theo đi ạ. Slide này đúng không cô? Không, tiếp theo ạ. Quay vòng vòng rồi trời. Xin lỗi, máy em đang bị đơ hay sao rồi nè. Dạ. Rồi. Tắt luôn cái slide này. Mọi người chờ mình một chút nhé. Cho em sang cái slide mà có mấy cái hình ạ. Dạ. Cái này không cô? Chị có coi của em ạ. Thì mình có một cái đó là English Channel, không? Nó sẽ có một eo biển này ở giữa Anh và Pháp. Bên nào Anh, bên nào Pháp thì mình cũng không rõ nữa. Thì ở đây có một cái eo biển đó, mọi người sẽ đọc English Channel, a sea channel that separates southern England from northern France. It is 22 miles, thì khoảng 35 kilometers wide at its narrowest point. Thì ở đây nó chỉ có 35 cây thôi. Thì mọi người ở cái khu này thì nó khá là nó về vấn đề kinh tế vận chuyển hàng hóa ấy, thì nó cực kỳ là quan trọng. Nhưng mà nó có, mọi người cũng có dự định là làm thế nào để có thể kết nối hai khu vực với nhau, thì có thể là có rất nhiều dự án đã đề cập ra, có thể là xây dựng cái này, xây dựng cái kia. Nhưng mà vì một số cái vấn đề liên quan địa lý này, thời tiết, thì cái vấn đề là xây dựng để thông qua được hai cái khu eo biển này thì rất là khó. Thì bắt đầu sẽ có một cái đó là cái kênh, đó là tunnel, cái underground, đúng không? Artificial construction, như mình vừa giải thích cái vừa rồi, thì sẽ có là nó đào toàn bộ ở dưới tầng hầm, đúng không? Đào dưới underground này, và cái đào dưới này là dưới lòng biển luôn, seabed, đúng không? Thì sẽ có, đúng không? Ví dụ như mọi người cũng hôm trước đó mình có nói, mình có học đó là ở những cái lòng biển ấy thì sẽ có những cái mức độ những khu khác nhau, đúng không? Thì ở đây mọi người sẽ nhà khoa học nghiên cứu làm sao để đào dưới lòng biển mà nó không có bị sụt lở đất xuống, hoặc không có bị sập. Thì sau đó sẽ có tất cả là sẽ có 3 cái ống dẫn này, có 3 cái tunnel của nó sẽ là một cái là để cho tàu từ bên Anh sang bên Pháp, một khu từ bên Pháp sang bên Anh, và một cái đường ống này ở giữa và nó gọi là như kiểu tunnel, service tunnel. Và cũng như là cái đường này thì sẽ cho cả là như kiểu trong trường hợp là khẩn cấp thì mọi người sẽ đi thoát hiểm qua cái cổng này.
Và ở đây sẽ có một cái ống nối á, giữa ba cái khu này với nhau, và ở bên trên này nó sẽ có một cái ống là như kiểu là dẫn không khí nữa. Thì mọi người thì chắc chắn là không thể nào mà đào bằng tay được, không? Thì sẽ có một cái loại máy móc nó gọi là boring machines. Boring machines are mechanized tools that are used to drill holes in the ground without disturbing surface conditions. Thì người ta đào như thế này đấy, thì sẽ có đào xong này thì đất đá nó sẽ chạy theo, mọi người sẽ thấy những cái đất đá chạy này, còn bên trong này là người đấy, cái hình dưới cùng đấy. Thì toàn bộ cái đường tất cả những cái mà đường ống rồi tunnel nọ kia thì nó dài khoảng 200 km. Thì mọi người sẽ nghe về cái này nhá. Cho em thấy cái slide vừa trước cái slide này đấy. Rồi, đó. Thì mọi người sẽ tìm mọi người sẽ đọc qua cái vấn đề này nhé, rồi mọi người sẽ nghe cái đường link YouTube này. Flanked by two powerful European nations, the English Phần Channel này thì has chỉ cho long been one of họ the chắc world's phải most dừng lại đấy, tại important vì phần này nó khá là maritime dài đấy. passages. Yet for most of its history, the Channel's rocky shores and stormy weather. Cô mở cái slide hay là chỉ nghe đây thôi cô? Cô ấy nghe cái phần này nhưng mà phải làm điền bài ở phần slide ạ. Thì chạy lại từ đầu đi. Dạ, ok. Rồi chị dừng lại đi ạ, để cho mọi người đọc cái đề ở phần đấy, để cái này nó khá là dài đấy, chắc phải khoảng mất 1 phút để đọc bài đấy ạ. Chắc nghe được rồi đấy ạ. The English Channel has long been one of the world's most important maritime passages. Yet for most of its history, the Channel's rocky shores and stormy weather made crossing a dangerous prospect. Engineers of the early 1800s proposed numerous plans for spanning the 33-kilometer gap. Their designs included artificial islands linked by bridges, submerged tubes suspended from floating platforms, and an underwater passage more than twice the length of any existing tunnel. By the end of the century, this last proposal had captured European imagination. The invention of the tunnel boring machine and the discovery of a stable layer of chalk marl below the seabed made this fantastic tunnel more feasible. But the project's most urgent obstacles were ones no engineer could solve.
At the time, Britons viewed their geographic isolation as a strategic advantage, and fears about French invasion shut down plans for the tunnel. The rise of aerial warfare rendered these worries obsolete, but new economic concerns arose to replace them. Finally, 100 years after the initial excavation, the two countries reached an agreement. The tunnel would proceed with private funding. In 1985, a group of French and British companies invested the modern equivalent of £14 billion, making the tunnel the most expensive infrastructure project to date. The design called for 3 separate tunnels, one for trains to France, one for trains to England, and one service tunnel between them. Alongside crossover chambers, emergency passages, and air ducts, this amounted to over 200 kilometers of tunnels. In 1988, workers began excavating from both sides, planning to meet in the middle. Early surveys of the French coast revealed the site was full of fault lines. These small cracks let water seep into the rock, so engineers had to develop waterproof boring machines. The British anticipated drier conditions and forged ahead with regular borers. But only months into the work, water flooded in through undetected fissures. To drill in this wet chalk, the British had to use grout to seal the cracks created in the borer's wake, and even work ahead of the main borer to reinforce the chalk about to be drilled. With these obstacles behind them, both teams began drilling at full speed. Boring machines weighing up to 1,300 tons drilled at nearly 3.5 meters per hour. As they dug, they installed lining rings to stabilize the tunnel behind them, making way for support wagons following each machine. Even at top speed, work had to proceed carefully. The chalk layer followed a winding path between unstable rock and clay, punctured by over 100 boring holes made by previous surveyors. Furthermore, both teams had to constantly check their coordinates to ensure they were on track to meet within 2 centimeters of each other. To maintain this delicate trajectory, the borers employed satellite positioning systems, as well as paleontologists who used excavated fossils to confirm they were at the right depth. During construction, the project employed over 13,000 people and cost the lives of 10 workers. But after 2.5 years of tunneling, the two sides finally made contact. British worker Graham Fagg emerged on the French side, becoming the first human to cross the channel by land since the Ice Age. There was still work to be done, from installing crossover chambers and pumping stations to laying over 100 miles of tracks, cables, and sensors. But on May 6, 1994, an opening ceremony marked the tunnel's completion. Full public service began 16 months later, with trains for passengers and rail shuttles for cars and trucks. Today, the Channel Tunnel services over 20 million passengers a year, transporting riders across the channel in just 35 minutes. Unfortunately, not everyone has the privilege of making this trip legally. Thousands of refugees have tried to enter Britain through the tunnel in sometimes fatal attempts. These tragedies have transformed the tunnel's southern entrance into an ongoing site of conflict. Hopefully, the structure's history can serve as a reminder that humanity is at their best when breaking down barriers. Fissures, leaks, and cracks were a major obstacle in the construction of the English Channel Tunnel. Dạ hết rồi hả cô? Cô Linh ơi. Alo cô Linh ơi. But what if there was a type of concrete that could heal itself? It's not science fiction. It's a mind-boggling material that could change the future of engineering. Cô Linh ơi. Dạ, được rồi đấy ạ. Dạ. Rồi mình điền từ luôn nhá. Như mình có dịch ở phần trên đấy các bạn. Cho em quay về cái slide tới trước đi ạ.
cái slide trước ấy, trước cái slide này ạ. Đó, cái đúng rồi. Đây đúng không? Thì mọi người dịch nhá. Tunnel là an artificial underground, là có nghĩa là cái nhân tạo rồi, mọi người tự tạo ra đúng không? Kể cả canal cũng thế, là nó cái là artificial human, như kiểu là handmade rồi đấy. The tunnel của là artificial underground passage, especially one built through a hill or under a building, road or river. Nó là bên dưới. Còn channel là a length of water wider than a strait, joining two larger areas of water, especially two seas. Hiểu tunnel đúng không? Nhân tạo và thông qua đúng không? Đi xuyên qua, nó đường hầm. Còn channel là một cái kênh, nó ở bên trên đúng không? Có nước tự nhiên. Rồi cho em quay trở lại cái slide tiếp theo đấy. Thì mình nghĩ cái là nói chung là nghe được đúng không? Nghe được càng nhiều thì càng chủ đề, mình thấy chủ đề này khá là hay, thì mình nghĩ là mọi người cũng nên có thời gian thì nghe lại ở nhà. Rồi ạ. Thì đầu tiên là English Channel has long been one of the most important maritime passages. Có cái kênh này đó thì nó cũng khá là, nó nắm một cái vị trí khá là quan trọng trong ngành hàng hải ấy. Và cái rocky shores này and stormy weather make crossing a dangerous prospects. Đó là lý do đúng không? Cái vấn đề đó là khi mà cái hai bờ biển của nó thì rất là rocky, nhiều đá rồi, và cũng như là cái thời tiết ở đây thì thứ nhất là tàu thuyền mà đi qua cái kênh này thì nó cũng khá là nguy hiểm, và thứ hai là nó cũng không thể nào mà xây dựng được những cái cầu để thông qua được cái đi qua cái con kênh này cả, mà tại vì thông đi cái cây cầu của nó, đúng không? Cái ghép của nó chỉ có khoảng 35 km thôi, và trong khi đó mà cái xây dựng cái đường hầm đúng không? Còn dưới lòng biển nữa thì lại một câu chuyện rất là khác. Như là tại sao, đó là lý do tại sao cái rocky shores cùng với stormy weather, đó là lý do tại sao mà người ta sẽ chọn cái lựa chọn là gì, là cái cuối cùng. Ở đây thì có mọi người sẽ thấy ạ, có solution to this war land, đó là đầu tiên là gì, là bridge này, which connected artificial islands, nó xây dựng những cái đảo nhân tạo ấy, sau đó bắt đầu nó kết nối những cái đảo nhân tạo với nhau bằng những cái bằng những con cầu. Thì đấy là cái giải pháp đầu tiên của người ta. Cái giải pháp thứ hai đó là gì, submerged tubes, là những cái ống mà nó như kiểu đường ống mà nó kiểu nó đi dưới đúng không, nó ở dưới cái lòng biển ạ, có nghĩa ở dưới cái mực nước biển ạ, thì submerged tubes, chứ còn không phải đi sâu xuống cái lòng biển như cái tunnel này. Và một cái nữa đó là underwater passage. Thì hiện tại ở đây có technology này, khi mà người ta có nói có một số cái một số cái invention thì đã cuối cùng là cái sự lựa chọn cuối cùng á, đó là cái tunnel ấy, thì nó trở thành feasible. Feasible ở đây có nghĩa là cái practical, nó trở thành hiện thực, nó hiện thực hóa được cái đề án thứ 3 này hơn, đề án cuối cùng hơn, feasible. Thì thay vì cái việc ví dụ là mình dùng từ easier hoặc là như kiểu practical đúng không, mình dùng từ feasible. Tiếp tục ở đây thì người ta nói rằng là cái ý tưởng này thì là người ta đã cảm thấy là nó rất là ổn rồi, có những cái invention, những cái phát minh để nó đáp ứng được cho cái vấn đề này rồi, nhưng mà có một cái mà nó bị delay, construction with delay ấy, liên quan đến vấn đề chính trị. Nhưng mà có một cái nữa là khi mà liên quan đến vấn đề kinh tế, economic concerns, khi mà liên quan đến vấn đề tiền đúng không, liên quan đến tiền rồi thì bắt đầu là các bác này bắt đầu cũng sẽ phải xây dựng thôi, phải xây dựng cái tunnel này thôi. Thì khi đó là năm 1981 đúng không, thì hai bên đã ký kết việc cái xây dựng này, và cái này sẽ được là private funding đúng không ạ, giữa hai công ty đúng không, hai công ty của bên hai quốc gia này bắt đầu người ta ký kết hợp đồng, và người đó chính là private funding. Thì ở đây hôm trước vừa rồi mình cũng có giải thích đúng không, thì nó có 3 separate tunnels này, crossover chambers, và một cái nữa đó là chính là cái emergency passages, đúng không? Emergency passages.
Đó là một cái đường lối mà để thoát hiểm trong trường hợp khẩn cấp. Tiếp tục là đến năm 1988 thì workers và cái boring machines mà mình vừa cho hình các bạn xem ạ, thì cái này bắt đầu là đào ở bên từ hai phía, có là bên Anh sẽ là trách nhiệm ở đào bên Anh, còn bên Pháp là sẽ tự chịu trách nhiệm đào bên nước Pháp. Rồi hai bên sẽ gặp nhau ở một cái điểm nào đó. Rồi khi mà đào như thế thì bắt đầu người ta sẽ phải sử dụng đó là lining rings để stabilize the tunnel. Rồi dựa theo những cái nghiên cứu trước thì bắt đầu người ta sẽ có thể làm, tại vì nó là đào lòng biển, nó gọi là sea, thì nó sẽ phải chọn cái lớp mà đào sao mà nó stable nhất, nó ổn định nhất để tránh được những cái collapse, tránh cho cái sự sụp đổ đấy ạ. Rồi tiếp tục này, sau đó thì cái sự hợp tác sẽ rất là quan trọng, tại vì khi mà đào từ hai phía đúng không, thì làm thế nào để có thể là gặp nhau ở cái điểm giữa mà không bị sai lệch, hoặc là sai lệch cứ chỉ quá ít thôi thì nó mới ổn định được. Thì để hoàn thành được cái nhiệm vụ này á, nó có một cái hệ thống, đó là người ta gọi là satellite positioning system, để xác định được định hướng được cái vị trí của hai bên. Và một cái nữa là cùng với một cái paleontologist, là người nghiên cứu về những cái khoáng ngâm, những cái hóa thạch ấy, để người ta xác định rằng là nó đúng, đào đúng cái layer đó chưa, đào đúng cái tầng mà người ta cần đào. Tiếp tục là the construction này, yêu cầu là require đúng không? Require over là 13.000 người, 13.000 công nhân để hoàn thành được cái công việc này. Và sau 2 năm rưỡi là đến năm 1990 thì là hai bên đã khi mà người ta đào và đã gặp nhau. Sau đó người ta cũng phải set up đúng không? Người ta cũng phải dựng thêm những cái như kiểu là những cái đường đi này, cables này, sensors. Và khi mà hoàn thành thì nó năm 1994 đã có một cái lễ kỷ niệm để xác nhận được rằng là cái tunnel đã được xây dựng xong, và full service thì bắt đầu được áp dụng 16 tháng sau. Thì cái phần cuối ấy, nó cũng nói là gì, có một cái số cái trường hợp đó là cái illegal refugee ấy, là những người mà người ta nhập cư bất hợp pháp ấy, thì người ta có thể sử dụng những cái con tunnel này đúng không, để người ta có thể nhập cảnh bất hợp pháp. Hoặc sau đó là cái phần cuối bài người ta còn nói thêm nữa là ví dụ như tại vì đây người ta đào sâu dưới lòng biển rồi thì chấp nhận một điều đó là những crack đúng không, những cái dạn nứt, những cái nứt này, hoặc là cái vấn đề mà dò dỉ nước ấy, là cái điều mà không thể tránh khỏi. Thì sẽ có giải pháp của nó là có những cái chất lý, là trong bài nó nói là healing the concrete. Thì đó là cái gì thì mọi người nếu mà ai mà đam mê về kỹ thuật ấy, thì có thể là tự nhiên. Rồi bây giờ cũng là tầm khoảng 10 giờ hơn, tầm quá giờ của mình một chút rồi, nên là có gì mọi người cứ nhắn tin nhá. Cái này thì chủ đề của nó khá là lạ, thật ra khi mình nghe mình cũng cảm thấy về cái chủ đề mình khá lạ và khá là khó, nó có những từ rất là kỹ thuật, thì có gì cứ nghe. Hình như cô bị rớt mạng rồi phải không ạ? Cô Linh ơi. Hình Chị như Cẩm vậy ơi. đó cô ơi. Không nghe giọng của cô nữa, chắc cô đến giờ hoặc là cô bị rớt mạng gì rồi á. Cô bị rớt mạng á. Đang đột ngột cô đang định dặn dò gì đó. Các bạn ơi, các bạn để lời cảm ơn và cảm nhận về buổi học ở trong Facebook nha. Cô Linh là hay xem Facebook hơn, chứ trong này cô Linh đã bị thoát ra rồi, cô không có nhận được lời cảm ơn các bạn đâu. Giờ tới giờ cô đi làm rồi đúng không chị? Cô vội vàng đi làm. Đúng rồi, đến giờ cô đi làm rồi đó. Cô đã dành hơn 2 tiếng đồng hồ để dạy lớp chúng ta, nên các bạn để một chút lời cảm nhận và cảm ơn ở trên link Facebook nha. Mình có gửi đường link Facebook á. Rồi, cảm ơn các bạn vì buổi học hôm nay.
hẹn gặp lại các bạn vào tối thứ tư tuần sau. Và các bạn mới thì các bạn nhớ là lớp ta bắt đầu lúc 7 giờ đến 8 giờ là dành cho các bạn mới bắt đầu á, và đã học đến buổi thứ ba